Mến chào bà con cô bác cùng các bạn ở khắp mọi nơi gần xa nha. Xin giới thiệu đến cả nhà mình, đây là ngôi chùa An Lạc ở thành phố San Jose, miền Bắc California đó. Và hôm nay là ngày Chủ nhật, có thời gian rảnh rỗi tí xíu nên đưa gia đình đi đến đây để lễ Phật, để mấy nhỏ nó có cơ hội tiếp xúc với truyền thống của Việt Nam mình đó, để mà nó không có quên những cái văn hóa truyền thống của người Việt. Và tiền dịp cũng muốn quay chia sẻ lại, mời bà con mình cùng xem. Có thể nói đây là một ngôi chùa rất là rộng lớn và rất đẹp ở đây. Và ở đây là thành phố San Jose, miền Bắc California. Và lời đầu cho mình gửi lời cầu chúc đến cả nhà luôn có nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống nha. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đi dạo quanh một vòng ở đây, xem cái quang cảnh chùa đó. Hôm nay thì chánh điện không có mở cửa, do vậy mà gia đình mình chỉ đến đảnh lễ tượng Phật Quán Thế Âm Bồ Tát đó. Và sau đó thì đi dạo quanh một vòng để ngắm cảnh ngôi chùa. Và trên đường về thì ghé qua công viên đi dạo chơi. Và tiện dịp cũng quay lại cái quang cảnh mùa thu ở công viên đó, để chia sẻ đến tất cả bà con mình cùng xem luôn. Và đây là cái tôn tượng Quán Thế Âm Bồ Tát đó. Gia đình đến đây để đảnh lễ. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đồng hành xem video này nha. Và bây giờ thì gia đình mình đang trên đường đi đến công viên để đi dạo chơi một vòng ở đây. Và tiện dịp cũng quay lại cái công viên này để chia sẻ đến tất cả bà con mình cùng xem cái quang cảnh mùa thu ở đây nha. Cái mùa thu ở đây thì hoa lá nó cũng đã đổi màu nhiều, trông cũng tương đối đẹp. Nhưng mà mình nghĩ một thời gian ngắn thôi, có thể trong tuần sau thì những cái cây ở đây nó không còn lá nữa, thì nhìn nó rất là buồn. Do vậy mà gia đình cũng tranh thủ đến đây để vui chơi, cũng như là chụp một vài tấm ảnh làm lưu niệm đó. Và tiện dịp cũng quay lại cái quang cảnh ở đây để chia sẻ bà con mình cùng xem và biết về cái công viên này. Công viên này thì của người Trung Hoa, được thành lập năm 1969 ở trên đường McKee đó. Nơi đây thì cũng thuộc thành phố San Jose, miền Bắc California. Và bây giờ mời tất cả bà con mình cùng dạo quanh một vòng ở đây
xem nha.